Đối với các True Blue trên toàn thế giới, quãng nghỉ World Cup vừa rồi không khác nào một món quà bởi nó đã vô tình làm kết thúc chuỗi trận thua liên tiếp của nửa xanh thành London. Không những vậy, khoảng thời gian này còn giúp cho một vài cầu thủ hồi phục thể lực và cho đội bóng cơ hội để định hình lại lối chơi. Vậy trước khi quay lại những trận đấu khốc liệt của giải Ngoại hạng, Chelsea đã có sự chuẩn bị như thế nào và liệu có thể lột xác sau World Cup hay không? Tất cả sẽ có trong clip ngày hôm nay. Có thể nói chưa một giải nào mà các cổ động viên của Chelsea phải đối mặt với nhiều tình huống sóng gió như hiện tại. Nửa xanh thành London đã phải đổi chủ một cách miễn cưỡng từ Roman Abramovich sang Todd Boehly vào giữa năm và kéo theo đó là hàng loạt sự thay thế trong ban lãnh đạo đội bóng. Đến mùa hè, những cổ động viên của Chelsea thực sự vui mừng khi lần lượt được thấy thủ môn Gabriel Slonina, cơ hậu vệ Marco Cucurella, Kalidou Koulibaly, Wesley Fofana, tiền vệ Kenny Chukwuemeka và hai nhân tố đầy kinh nghiệm trên hàng công là Raheem Sterling và Aubameyang cập bến đội bóng với kỳ vọng rất lớn. Với việc bổ sung tân binh ồ ạt và vẫn được chỉ đạo bởi một huấn luyện viên đang đạt độ chín của sự nghiệp là Thomas Tuchel, rất nhiều chuyên gia đã điền tên Chelsea vào danh sách các ứng cử viên vô địch cho các giải đấu mà họ tham gia. Tuy nhiên, mùa giải mới đã diễn ra theo một kịch bản vô cùng điên rồ đối với những người hâm mộ The Blue. Thầy trò chiến lược gia người Đức chơi không tốt trong giai đoạn đầu và thường xuyên đánh rơi những điểm số quan trọng. Các True Blue khi đó tuy thất vọng nhưng vẫn đặt niềm tin tuyệt đối vào người đã đem về chiếc cúp C1 thứ hai trong lịch sử đội bóng. Họ tin rằng sớm muộn thì Thomas Tuchel cũng sẽ tìm được cách vượt qua khó khăn và đưa Chelsea sớm quay trở lại quỹ đạo chiến thắng vốn có. Tuy vậy, điều mà những người ở nửa xanh thành London không biết đó là giới chủ Mỹ đã không có mặn mà với cựu huấn luyện viên của Paris Saint-Germain. Những khác biệt trong cung cách làm việc cùng một vài kết quả không tốt đã khiến cho Thomas Tuchel bị đẩy ra đường một cách không thương tiếc. Graham Potter là người đã được lựa chọn để ngồi vào ghế nóng và không có nhiều thời gian để ông chuẩn bị cho những trận đấu đầu tiên với đội bóng mới này. Sự gấp gáp trong quá trình chuyển giao phần nào thể hiện trong giai đoạn đầu ông thầy người Anh tiếp quản ghế nóng tại Stamford Bridge. Chelsea chỉ có một chiến thắng, 2 trận hòa trong 3 trận đấu cuối cùng của tháng 9 tại giải Ngoại hạng và Champions League. Potter chỉ bắt đầu thể hiện được tài năng của mình bằng chuỗi trận tốt ở giai đoạn sau đó. Trong 16 ngày đầu tháng 10, Chelsea 2 lần quật ngã đương kim vô địch Serie A là AC Milan tại Champions League và toàn thắng cả 3 trận ở Ngoại hạng Anh trước Aston Villa, Wolverhampton và Crystal Palace. Những kết quả có lợi trên phần nào khiến người hâm mộ bắt đầu đặt niềm tin vào ông thầy mới và những học trò của mình. Vậy nhưng, ngay khi có dấu hiệu thi đấu vào form thì Chelsea lại một lần nữa gây thất vọng. Từ ngày 20 tháng 10 cho đến khi giải đấu tạm hoãn vì World Cup, nửa xanh thành London chỉ thắng được thêm 2 trận ở cúp C1 và chấp nhận kết quả hòa trước Manchester United và Brentford ở Premier League. Trong các trận cầu còn lại, nhà vua châu Âu năm 2021 phải chịu phơi áo trước Brighton, Newcastle, Arsenal ở Ngoại hạng Anh và tụt xuống vị trí thứ 8. Không chỉ có vậy, trận thua 0-2 trước Manchester City đã khiến Chelsea bị đá bay khỏi Carabao Cup. Chuỗi kết quả đáng thất vọng kể trên đã khiến cho huấn luyện viên Graham Potter phải nhận rất nhiều chỉ trích. Ông thầy người Anh bị cho là đang loay hoay trong việc đi tìm công thức chiến thắng cho Chelsea khi sử dụng tới 6 sơ đồ chỉ trong vòng vài tháng tiếp quản đội bóng này. Chính việc thay đổi lối chơi liên tục của chiến lược gia 47 tuổi đã gây khó khăn cho các học trò của ông. Vốn dĩ tập thể Chelsea trong mùa giải này đã phải chứng kiến một sự biến động lớn khi có rất nhiều người đến và kẻ đi. Các tân binh và những nhân tố cũ chưa kịp làm quen với nhau đã phải xoay hết từ sơ đồ này sang cách đá khác, dẫn đến một hậu quả dễ thấy, đó là sự yếu kém trong tính gắn kết. Trước cả các đội bóng mạnh và các câu lạc bộ tầm trung giai đoạn trước World Cup, Chelsea đều cho thấy sự rời rạc trong lối chơi và thiếu kết nối của các vị trí trên sân. Thêm vào đó, phong độ tụt giảm của các trụ cột cũng không thể giúp Chelsea bùng nổ ở những khoảnh khắc cần sự tỏa sáng của những ngôi sao. Tiểu chung lại, đội chủ sân Stamford Bridge chính là ông lớn có phong độ tệ hại nhất giai đoạn tiền World Cup. Thậm chí nhiều người đã đặt ra giả thuyết rằng nếu giải đấu không tạm hoãn 1 tháng và Chelsea phải nhận thêm một vài trận thua, khi đó rất có thể Graham Potter sẽ nối gót người tiền nhiệm Thomas Tuchel và phải khăn gói rời thành London sau một khoảng thời gian ngắn kỷ lục. Có thể nói, thời gian diễn ra ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh chính là quãng nghỉ vô cùng quý báu để cựu huấn luyện viên của Brighton xem xét lại giai đoạn vừa rồi và chọn cho Chelsea những sơ đồ phù hợp nhất với nhân sự đang có. Đội bóng thành London cần phải có một sơ đồ cố định và một vài phương án dự phòng để thay đổi trong các trường hợp cụ thể. Chỉ có như vậy thì các cầu thủ áo xanh mới có thể thi đấu nhuần nhuyễn và tăng tính gắn kết trong phần còn lại của mùa giải. Ngoài huấn luyện viên Graham Potter, các cầu thủ của Chelsea cũng cần phải cảm ơn quãng nghỉ World Cup. Với những trụ cột phải ở nhà như Jorginho, Kepa, Aubameyang
thì một tháng vừa qua chính là cơ hội không thể thuận lợi hơn để nghỉ ngơi và tăng cường thể lực cho giai đoạn mới. Trong trường hợp của các bệnh binh như N'Golo Kante hay Reece James, việc Chelsea không phải ra sân trong thời gian vừa qua cũng là cơ hội để họ giảm thiểu số trận vắng mặt cho đội bóng chủ quản để chữa trị chấn thương. Nếu có thể tập luyện và thi đấu lại sớm, những nhân tố này hoàn toàn có thể đóng vai trò quan trọng trong giai đoạn còn lại của mùa giải. Đối với 12 cầu thủ dự World Cup của The Blue thì mọi chuyện sẽ phức tạp hơn đôi chút. Những người bị loại sớm hay không được sử dụng nhiều như Kai Havertz, Mendy, Koulibaly, Cesar Azpilicueta, Pulisic, Gallagher hay Denis Zakaria sẽ có đủ thời gian để hồi phục thể lực trước khi ngoại hạng Anh trở lại. Sự khó khăn sẽ đến với nhóm cầu thủ trở về muộn từ World Cup. Rất có thể Mason Mount, Raheem Sterling, Thiago Silva và đặc biệt là Kovacic cùng Hakim Ziyech sẽ vắng mặt trong một vài trận đấu sắp tới của Chelsea. Tuy nhiên, ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh tuy bào mòn thể lực của các cầu thủ của The Blue nhưng cũng đem lại cho họ rất nhiều cảm hứng để thi đấu tiếp trong phần còn lại của mùa giải. Điển hình cho luận điểm này chính là hai cầu thủ Pulisic và Hakim Ziyech. Đầu tiên là trường hợp của Christian Pulisic. Cầu thủ người Mỹ mới ra sân 400 phút tại Ngoại hạng Anh mùa này và chỉ có được một bàn thắng cùng một kiến tạo. Việc được đá quá ít khiến cho tuyển thủ xứ sở cờ hoa không thể hiện được khả năng của mình và chắc chắn là không thoải mái về mặt tâm lý. Tuy vậy, việc tỏa sáng trên đất Qatar với một bàn thắng và 2 kiến tạo chỉ sau 4 trận phần nào đã khiến cho cầu thủ chạy cánh của Chelsea có thêm động lực thi đấu khi quay lại màu áo câu lạc bộ. Trường hợp tương tự cũng xảy đến với Hakim Ziyech. Cầu thủ 29 tuổi mới đá 9 trận cho Chelsea kể từ đầu mùa và vẫn chưa đóng góp bàn thắng và kiến tạo nào dành cho đội bóng chủ quản. Những thống kê nghèo nàn kể trên làm bùng nổ thông tin đồn về việc cựu sao của Ajax đang không hạnh phúc tại Stamford Bridge và cần tìm một bến đỗ mới. Thế nhưng, màn trình diễn chói sáng tại World Cup vừa rồi có thể sẽ cứu vãn sự nghiệp của Ziyech tại xứ sở sương mù. Cầu thủ người Morocco đã chơi tuyệt hay trên đất Qatar và có công lớn giúp đại diện châu Phi tiến vào tới vòng bán kết của giải đấu. Làm mẫu ngôi sao chơi dựa nhiều vào cảm hứng, chắc chắn sự thăng hoa trong màu áo đội tuyển sẽ được Ziyech mang về câu lạc bộ chủ quản. Vấn đề chỉ nằm ở việc Graham Potter có đặt niềm tin vào chân chạy cánh 29 tuổi này hay không. Ngoài những yếu tố trong lòng câu lạc bộ, lịch thi đấu sắp tới cũng khá ủng hộ Chelsea. 10 trận đấu tiếp theo ở Premier League, đội bóng đến từ thành London sẽ chỉ gặp khó ở 3 cuộc đối đầu với Manchester City, Liverpool và Tottenham. 7 cuộc chạm trán còn lại đa phần là các đối thủ thuộc nhóm dưới như Nottingham Forest, West Ham, Bournemouth. Nếu có thể thắng được các đội bóng chiếu dưới và giành được các kết quả có lợi trước Big Six, khả năng lọt vào top 4 của thầy trò Graham Potter là không phải thấp. Thử thách lớn hơn sẽ đến với nửa xanh thành London ở các đấu trường cúp khi họ phải gặp Manchester City ở FA Cup và Dortmund ở Champions League. Tuy vậy, các trận cầu này cũng còn lâu mới diễn ra và The Blue vẫn có đủ thời gian để chuẩn bị. Có một chi tiết rất đáng quan tâm về thuyền trưởng của Chelsea hiện tại, đó là mức lương khổng lồ 12 triệu bảng một năm của ông. Con số rất lớn này vừa là động lực nhưng cũng vừa là sức ép khủng khiếp cho chiếc ghế của Potter. Nếu The Blue vẫn đá như giai đoạn trước World Cup thì chấp sa thải chắc chắn sẽ đến với cựu huấn luyện viên của Brighton. Khi đó thì sẽ không có thêm một quãng nghỉ World Cup nào nữa để có thể cứu được ông thầy người Anh.